Xin tặng cho tất cả bà con ở đây ca khúc nếu để mấy em cảm ơn mọi người rất nhiều ạ. Có chút xíu danh thu. Anh Du bỏ trước. Cảm ơn ạ. Cho anh cũng ạ. Cảm ơn mọi người. Bỏ 500.000 luôn. Dạ em cảm ơn anh rất nhiều ạ. Dạ em cảm ơn. Hồi xưa anh Du đi hát đông giống em mà. Dạ. Có đã từng đi hát đông mà. Dạ em cảm ơn anh. Hy vọng mọi người sẽ lấy bài hát này tặng cho mẹ mình trong cái dịp mùng con nhớ nha. Bất chợt tính ca sĩ Trung Tấn, một cái em của mình, nó dắt mình ra đây chơi. Nên mình cũng hứng hứng mình lên hát, xin hát. Có ai nhận ra bài hát này không à? Vỗ tay được lớn đúng không à? Wow! Ai đã làm mẹ rồi, giơ tay con lên đi. Ai đã làm cha làm mẹ rồi? Wow, tuyệt vời, so quick. Mẹ tôi khóc với tôi những lúc tôi buồn, nên với tôi cay đắng tôi hơn. Lúc tôi cười, mẹ còn vui hơn. Các cuộc đời của mẹ.